Nhìn nè anh em, bằng lái xe mới của tao nè. Hình của mày bị gì vậy? À, tao để bản thân tao xỉn rồi chụp ảnh, để khi mà bị công an gọi vô tội lái xe khi mà say xỉn á thì nhìn tao y chang trên hình luôn, hiểu không? Rồi tội cảnh sát sẽ kiểu thằng này không có xỉn, nó bình thường, nhìn hình là biết liền. Ước gì tao cũng nghĩ ra chiêu đó sớm hơn à. Tao cũng có lấy cái bằng hồi tháng trước nè. Sao cười dữ vậy mày? À, tao mới mua kem đánh răng nên tao nghĩ tao đẹp trai. Cho tao coi của mày đi Châu. Hai, Cho coi đi. hai. Ủa, sao nó ghi là Người ta hết thẻ cho người khuyết tật rồi nên tao bị thiểu năng. Ê, cho anh em coi của mày đi Quát Mai. Ê, khoan, mày sinh năm 1948 hả? Vậy mày 61 tuổi rồi hả? Đúng rồi. Bí quyết là gì vậy? Cà rốt tao hay xay thành nước ép, không thì ăn sống luôn, hoặc là nhét vô lựu, miễn là nó vô người tao là được. Chứ kìa. Trở lại bản tin 60 giây với anh bạn Ngân Sọc.